Yeah. Em và đời bằng đại lộ, còn anh và đời bằng lối nhỏ. Yeah. Anh nhớ mình đã từng thổ lộ, anh nhớ rằng em đã chối bỏ. Yeah. Anh nhớ chuyến xe buổi tối đó, trên xe chỉ có một người ngồi. What? Anh thấy thật buồn nhưng nhẹ nhõm.